Sau khi nhặt được sợi dây đỏ âm phủ, tôi tiện tay buộc nó lên tượng thần núi. Nào ngờ vừa định đi, bỗng nhiên có một giọng nói vang lên bên tai. Bình thường không thắp hương, có việc mới tìm tôi à? Thế là tôi quay lại và chắp tay trước tượng thần. Có việc ngài cứ làm trước, sau này con sẽ đến thắp hương. Chuyện xảy ra vừa nãy, tôi nhìn thấy tờ tiền 100 tệ được buộc bằng dây đỏ bên đường. May mắn đến mức không bước nổi, vừa định đưa tay nhặt thì bị một chuỗi tràng hạt chặn lại. Thí chủ, đừng than tài. Nhưng tay tôi luôn nhanh hơn cả lý trí. Đến khi tôi nhận ra mình đã tránh được tràng hạt và cầm lấy tiền, vị tăng nhân trung niên lộ vẻ kinh ngạc, cứ ngơ ngác nhìn bàn tay phải của mình vừa hụt mất mục tiêu. Tôi cảm thấy hơi ngại ngùng. Thực ra tiền bạc không quan trọng, chỉ là tôi thích màu đỏ để khoe khoang thôi. Người đối diện im lặng nửa đời người mới mở miệng. Thí chủ, đây không phải là dây đỏ bình thường. Trên đó có một sợi tóc của người chết được bện vào. Nhặt lên tức là đồng ý kết hôn âm phủ với người đó. Thời nhà Thanh vẫn còn chuyện này sao? Vị tăng nhân nhìn sắc mặt tôi thay đổi, biểu cảm mới dần trở nên bình thường hơn. Đang định tiếp tục nói thì bị tôi cắt ngang. Con ma đó có đẹp trai không? Nói thật, tôi có chút mê trai đẹp. Rõ ràng mí mắt vị tăng nhân giật giật. Ông vô thức lăn tràng hạt trong tay. Anh Di Đà Phật. Là nữ ma. Tôi đờ người. Hóa ra đây là của hồi môn của cô ta, không phải sính lễ. Tôi quyết định bỏ lại dây đỏ và tiền rồi đi. Vị tăng nhân lắc đầu, ánh mắt lộ rõ vài phần thương xót. Thí chủ, đã cầm rồi, là đã dính vào nhân của với nữ ma kia. Tối nay cô ấy chắc chắn sẽ tìm thí chủ, xâm nhập vào thân thể thí chủ, gặp mặt thí chủ. Oán niệm của kẻ chết cuốn thân, lòng oán hận ngút trời. Pháp lực của ta yếu kém, không thể siêu độ cô ta. Vô phương chỉ có thể canh gác ở đây, ngăn không cho ai chạm vào dây đỏ. Nhưng bây giờ, ông chắp hai tay lại, hành lễ với tôi. Thí chủ tự lo liệu. Nói xong ông liền quay người rời đi. Bạn thân bên cạnh, Bằng Bạc cũng quýt lên kéo tay tôi. Diệp Phàm, mau đuổi theo. Thà tin là có, còn hơn không tin. Còn không nhờ đại sư giúp nghĩ cách giải quyết. Nhưng khi ngoảnh lại nhìn ra phố, vị tăng nhân kia đã sớm biến mất dạng. Người đâu? Giờ phải làm sao đây? Tôi vỗ nhẹ vai anh ta, ra hiệu đừng hoảng. Yên tâm, người thông minh như ta tự có diệu kế. Anh ta bán tín bán nghi. Diệu kế gì? Tôi mỉm cười bí ẩn, kéo Bằng Bạc chạy thẳng tới miếu thần núi. Bên trong miếu thần núi, Bằng Bạc nhìn đông nhìn tây, muốn nói nhưng lại thôi. Cho dù cậu muốn thắp hương cầu bình an, cũng nên chọn nơi có tiếng tăm một chút chứ. Không có gì khác, chỉ vì nơi tôi dẫn anh đến ít người lui tới. Nơi có tiếng thì phải mua vé vào cửa. Hơn nữa cổng chùa vắng vẻ, cũng tiện cho việc xử lý mọi thứ. Nhưng tôi nghiêm túc gật đầu, xác nhận xung quanh không có ai, rồi tiến lên, nhanh chóng buộc dây đỏ lên tượng thần 3 lần, 5 lần, thế là xong. Bằng Bạc chứng kiến, tròn mắt kinh ngạc. Trên khuôn mặt hiện rõ vẻ không hiểu nhưng cực kỳ chấn động. Tôi hài lòng vỗ tay. Xong việc, nào ngờ vừa định bước ra ngoài, bỗng nhiên có một giọng nam thanh thoát vang lên bên tai. Bình thường không thắp hương, có việc mới tìm ta à? Bước chân khựng lại chút. Tôi quay đầu nhìn xung quanh, không có ai cả. Còn Bằng Bạc thì dường như không hề phát hiện, miệng lẩm bẩm gì đó. Diệp Tử, cậu làm vậy chắc chắn không sao chứ? Thần núi sẽ không giận chứ? Tôi nghĩ một lúc, cảm thấy đúng là không ổn lắm. Sau khi trầm ngâm giây lát, quay lại chắp tay trước tượng thần. Có việc ngài cứ làm trước, sau này con sẽ đến thắp hương. Hoàng Bột lại im lặng một lúc. Cái sau này này có vẻ không ổn lắm. Tôi hiểu ý anh ta. Đắn đo rất lâu, rồi bước tới chỗ bán hương bên cạnh miếu. Sau một hồi mặc cả với chủ quán, tôi dùng 1 đồng trong số tiền 100 tệ vừa nhặt được để mua một nén hương, đốt lên rồi cắm vào lư hương. Bằng Bạc không đành lòng nhìn thẳng, đứng bên cạnh miệng méo sạch. Người khác thắp cả bó hương, cậu chỉ biết một chút thôi. Tầm mắt của tôi thấp quá, nhìn nghiêm túc như đang làm chuyện lớn. Cậu không hiểu, tâm ý mới là quan trọng nhất. Cậu à, lại định giữ tiền để mua đồ ăn cho bọn trẻ ở viện. Thật sự keo kiệt quá. Vận mệnh tán tài, nửa cân 8 lượng. Mấy hôm trước viện trưởng còn nói với tôi rằng cậu đã gửi tiền cho ông ấy. Bằng Bạc chu môi, cắt ngang lời tôi. Đi thôi, trời sắp tối rồi. Tôi gật đầu và theo sau. Phía sau, nén hương lúc sáng lúc tối, khói tỏa ra, cố ý hay vô tình đều bay về phía tượng thần núi. Lúc xuống núi, Đường Bá vẫn có chút lo lắng. Không thì tối nay tôi ở lại với cậu nhé. Tôi xua tay. Phương Dã hôm nay sinh nhật,
Cậu không thể để người ta đợi. Yên tâm, tôi không sao đâu. Về nhà, sau khi rửa mặt đánh răng đơn giản, tôi mơ màng thiếp đi. Đến nửa đêm, tôi bắt đầu mơ. Trong mơ, xung quanh sương mù dày đặc, chỉ có một nơi phát ra chút ánh sáng yếu ớt. Đến gần mới nhận ra đó là một ngôi miếu. Hình như có chút quen mắt, tôi vỗ trán. À, ban ngày mình đã ghé qua đây. Bước vào, nhưng không thấy, tượng thần núi lẽ ra phải nằm ở giữa. Lạ thật, đi đâu rồi? Bất ngờ, một giọng nói vang lên. Ngươi đang tìm ta sao? Ngay sau đó, một mùi hương cỏ cây nhạt nhòa lan tỏa xung quanh. Tôi đột ngột quay đầu lại và nhìn rõ người đó. Đẹp trai chết tiệt. Người đó khẽ hừ lạnh. Sao không nhận ra? Tôi mím môi. Ngươi hiểu lầm rồi, ta chỉ muốn hỏi. Thói quen đột nhiên nói chuyện bên tai người khác. Có thể sửa được không? Như vậy không tốt. Nào ngờ, người trước mắt càng tức giận hơn. Ngươi chạy đến miếu của ta, đẩy việc cho ta giải quyết. Giờ còn tính toán chuyện này với ta. Miếu của hắn, ai? Tôi vô thức đáp lại, tôi đã thắp hương rồi mà. Nào ngờ, không nhắc thì thôi, một nhắc, người kia càng tức hơn, một nén hương mà cũng dám nói. Nói xong, anh ta bước tới gần, rõ ràng là nghiến răng nghiến lợi. Những chuyện khác tạm gác lại, để ta làm việc trước thì thôi, dây đỏ còn bị buộc thành nút chết nữa chứ. Tôi chớp mắt, gần hơn mới nhận ra, trang phục trên người anh ta có chút rách nát và bị nữ ma kia hành hạ rồi. Vừa dứt lời, khuôn mặt đối phương càng đen hơn, chỉ thấy anh ta đưa tay điểm nhẹ. Cơ thể tôi mất kiểm soát bay về phía trước, đâm thẳng vào. Ngực rộng của anh ta, còn khá có thịt đấy chứ. Khó trách nữ ma thích hành hạ. Ngươi nói ai ngu? Hai từ cuối hình như khó thốt ra. Instinct sinh tồn của tôi bật dậy. Liền vội vàng lắc đầu. Không phải ngươi, bị ép buộc tuyệt đối không phải ngươi. Cả ngôi miếu thần núi rung chuyển mạnh. Đây là ta đang đánh nhau với nữ ma đây. Đúng, ngươi tuy đánh không lại, nhưng vẫn rất kiên cường bảo vệ được trong sạch của mình. Lời chưa dứt, người kia trực tiếp đưa tay bóp miệng tôi. Im miệng. Không thì ta sợ mình sẽ không nhịn được. Tôi lập tức làm động tác kéo khóa miệng lại. Anh ta lúc này mới hít sâu một hơi. Vừa đấu xong với mấy lão già ở thiên cung. Thân lực của ta thực sự không còn nhiều. Hơn nữa dây đỏ còn ràng buộc. Không thể làm gì được nữ ma. Nếu không, chỉ cần búng tay ta đã có thể tiêu diệt cô ta. Nói đến đây, anh ta lại nhìn tôi. Nút chết mà người buộc thật là dụng tâm đấy. Tôi thiện tâm mà. Đây không phải vì sợ dây đỏ không chặt, nó sẽ theo ta sao? Đại hét một tiếng. Sau khi tháo nút chết ra, tôi mới miễn cưỡng giữ anh ta bên ngoài miếu. Sẽ không lâu nữa, anh ta sẽ thoát ra. Ngươi tỉnh dậy phải lập tức thắp hương cho ta. Có hương hỏa nuôi dưỡng, thần lực của ta mới có thể khôi phục nhanh chóng. Tôi vô thức che miệng lại. Người trước mắt thấy vậy, đôi mắt hơi nhèo lại. Muốn tiền hay muốn mạng? Muốn tiền. Anh ta im lặng một lúc, rồi chậm rãi mở miệng. Bạn của ngươi trong miếu cũng để lại dấu vết. Không chắc sau này nữ ma sẽ không tìm tới hắn. Tới lúc này, vẻ mặt tôi mới trở nên chân thành hơn. Gọi ngài là gì? Tín nam thành tâm dâng cúng. Vừa dứt lời, mọi thứ trước mắt bắt đầu biến đổi. Khi quỳ xuống, tay truyền đến tiếng thì thầm nhẹ nhàng, vô danh. Thương Mộc. Tôi đột nhiên giật mình tỉnh dậy, rồi lập tức đứng dậy ra khỏi nhà mua hương. Nhưng ai đời lại có người tốt, nửa đêm bao giờ đi gõ cửa tiệm bán hương chứ? Chủ tiệm suýt bị dọa chết. Sau một trận mắng nhiếc, cuối cùng ông ấy cũng bán hương cho tôi. Vì lý do chính đáng, tôi cũng không dám mắc cả. Đau lòng đến không thở nổi. Sau đó, tôi ngồi xổm ở ngã tư đường, miệng niệm hai chữ Thảo Mộc, đốt một nắm hương lớn. Chốc lát sau, con đường vắng lặng đột nhiên trở nên méo mó và hư ảo. Ngay sau đó, tôi lại thấy mình đang ở trong miếu. Hương vẫn tệ như vậy, nhưng người cũng hít không ít đấy chứ. Chưa kịp để anh ta trả lời, bên cạnh vang lên tiếng khóc nức nở. Theo hướng nhìn qua, góc tường trong miếu có một người đang ngồi xổm. Tuy nhiên, chân cô ấy lơ lửng trên không, hoàn toàn là đang bay. Đây là nữ ma mà ngươi gây họa. Trước đây, ý thức của cô ta hoàn toàn bị oán khí chi phối. Sau khi bị ta đánh một trận thì tỉnh táo lại. Ta vốn dĩ thần lực vừa mới khôi phục chút, đã cảm thấy phiền chết đi được. Cô ta còn ở đây khóc lóc om sòm. Nhớ đến việc cô ta chưa từng hại người, nên ta không tiêu diệt cô ta. Lát nữa sẽ cho quỷ sai đến đón cô ta đi ngay. Nữ ma nghe xong, cố gắng ngừng nức nở, liền lắc đầu liên tục. Kẻ thù vẫn đang sống nhởn nhơ. Ta không muốn bước vào luân hồi. Có lẽ vì sợ hãi, Thương Mộc ánh mắt cầu xin nhìn về phía tôi. Tôi vừa định đưa tay ra hiệu mình bất lực, thì nữ ma biểu hiện vẻ cấp thiết. Xin các người hãy giúp ta. Ta có tiền mà. Tiền thù lao không phải vấn đề đâu. 2 tỷ tệ đủ không?
Thương Mộc khẽ cong môi cười, chỉ tay vào tôi với vẻ mỉa mai. Hắn là người sống, không thể tiêu tiền âm phủ được. Nào ngờ nữ ma gật đầu thuận theo. Ta biết đó không phải tiền âm phủ, là tiền nhân dân tệ. 2 tỷ tệ, bà chủ giàu nhất hệ mặt trời đây rồi. Ngay lập tức, tôi tiến lên một bước, lộ ra nụ cười chuẩn mực với 8 cái răng. Tôi là một chàng trai tốt,